Elder's still alive. One kill going the way of Garm so far. The media of the best fight. Oh, the Elder Dragon picked up. Chúng ta quyết giành Talon và Garm sẽ có mặt tại ESC. Billy trying to kite, but triple kill for the CFO AD carry and the mid lane pushing. With that win, Garm and CFO have secured their spots. They will represent LCP at MSI 2025. Ở trước trận đấu với Talon Esports thì cả đội lúc đấy vừa thắng xong với team Secret Whale với một chiến thắng mình nghĩ là cũng khá là mượt. Và cả đội thì cũng đang hoàn toàn là tự tin cũng như là cái sự háo hức để có thể đánh một trận với bên Talon. Nhắc lại một chút thôi, and then keep it moving, energy, right? Rồi chờ khi ai xuống, xong mình sẽ nhắc lại cái câu mà mình chia sẻ với đồng đội của mình ngày hôm qua. Bọn mình vừa phải trải qua 2 trận BO5 liên tiếp và đều là những trận đấu có thể nói là dài hơi và lấy đi rất là nhiều thể lực của bản thân mình cũng như là các thành viên còn lại trong đội. Và mục tiêu lúc đó của mình khi mà bước tới từng cặp trận BO5 là có thể làm tốt nhất ở trong trận đấu này và giành được chiến thắng. Ready? Ladies and gentlemen, it's the most important night here of the LCP mid-season. It is the most contentious rivalry. It's the PCS representative, Talon, coming down from the upper bracket against... has to run away. Oh, everything's so... Oh, Talifa! Straight off to Casa, but the Elder's still alive. One kill going the way of Garm so far. The media on the best fight. Oh, the Elder Dragon picked up. It's Evo who gets it. Chúng ta quyết giành Talon và Garm sẽ có mặt tại ESC. Thật sự cảm xúc lúc đấy nó rất là bùng nổ. Tại vì đối với bản thân mình, đây là một cái việc lần đầu tiên mà đó là mình đạt được chiếc vé đến với MSI với tư cách làm đại diện của LCP là một khu vực lớn. Nó giống như kiểu trước kia thì bọn mình vô địch VCS xong thì bọn mình đi được đến MSI. Nhưng mà ở cái giải LCP này, với việc tụi mình trực tiếp đánh bại Talon Esports để đến với MSI thì đấy cũng như là một cột mốc mới cho riêng bản thân mình cũng như là các người đồng đội. Win được Talon mà có tấm vé đi MSI thì tụi mình rất là vui và mình đợi ngày này cũng lâu á, kiểu là vừa có tấm vé thì mình đã kiểu nhảy ra ôm mọi người luôn nên là rất là vui. Thì sau bao nhiêu cái quá trình gọi là nỗ lực cũng như là cố gắng và sau khi thắng được Talon rồi thì mọi thứ rất là nhẹ nhõm đối với mình. Thì với một cái mục tiêu như vậy, sau khi hoàn thành xong được trận thắng với Talon Esports thì lúc đấy bản thân mình và cả đội nó gần như là kiểu mỏi mệt rã rời luôn rồi. Thì cái sự chuẩn bị tốt nhất của tụi mình ở thời điểm đó là tụi mình nhanh chóng về nghỉ ngơi, cải thiện được cái sức khỏe ngay thời điểm lúc đó bằng cách nghỉ ngơi ngay lập tức, gần như là không nghĩ quá nhiều đến việc ngày mai sẽ như thế nào. 最后是卡打拿到小龙，但是上面 Red 也直接卡住了阿志，不给他进场的机会。林志明宇关到的是对方的打野有个夹刺，被夹子压倒，一枪爆头秒杀。阿志的进场直接电出了红区的惊人，但还有立场围住，阿志倒地，豆豆直接提上了狙击步枪，一路往前点，对着对方的 Betty， 他的手上的弓打不赢，再一个 Could be CFO headed to our finals. So after we won Talon and got the first ticket to MSI, we were really excited because for most of us, we have not been to MSI before, and winning Talon means a lot to us. 当我知道我们是第一队能够进 MSI 的时候，我第一个马上的想法就是觉得先舒一口气，因为这是代表那个我们在决赛的时候也不一定需要有太大的压力打的。I feel like the most memorable memory would be when Hongq wanted to pick Camille because we had the mind check in our YouTube channel, CFO. So everyone was like thinking, because we were down 1-2 and losing one more game would cause us to drop into the lower bracket. But Hongq suddenly just said Camille and everyone was laughing like, are you sure? Let's enjoy our game, you know. I always
teach the players to enjoy the game, even if we lose, it's fine. And I think that's very important for me because during that moment we could have lost the game and dropped to low bracket. Everything could be different, but I see that my players are enjoying the game, so that makes me really proud. Bọn em đã nghiên cứu CFO và bọn em sẽ chuẩn bị rất là nhiều bài để đối đầu với CFO. 我觉得我们学到了，就是不要把自己想得太弱吧，因为我们可能去打国际赛之前，我们都会觉得我们可能是相对弱的那一边，但我觉得我们打完 First Stand 之后，我们意识到自己跟其他赛区的队伍比起来，我们也是蛮强的，就也不会输了。 Welcome to the grand final. The two teams representing the LCP fight away here. It's GARM Esports and CTBC Flying Oyster. The stage is set, the stakes are high, the battle begins. 直接欧印到这边进去的，凯文要先被扳倒，后面还有进场来有点控住了，在旁边开大的东狗，然后呢可以出来了，想要进场，拖点时间后 Q 缓推中还是拖了2人，后续的东狗站的位置。And game 1 goes to CFO. GARM is now on the back foot and they need to respond fast. Kia đang bị tiếp cận, bị dính bên bộ không kêu còn thêm một lần lướt. Artemis có thể làm những tốc biến phát đi. Nổ Imo, hợp chất lên được bùng ra. Artemis đang lao vào thiết ở lại tạm của Đông Anh đang tìm kiếm người tiếp theo. Nhưng mà Imo vẫn đang quẩy, không kêu vẫn đang quẩy, nhưng quẩy sâu lại. Kai Win đang là người được chọn nhưng Artemis bấm đi. Red thì bấm đi thành đường tốc biến lên lò luyện hồn. It's Elio, it's Emo. What a brilliant game. They've tied it up at 1 apiece. 怎么办？触电的那种感觉，热斯马打下来，10万的福特电到了对面，根本没有反手的余地。这边空中没想一模卷，根本跑不掉，一个被控下。部队进场 KI 要留人，但自己的队友是一个消失，剩他一人，交出所有技能回到了温泉，但对面要你死先锋。 Gam bị dồn vào thế chân tường thì em nghĩ lúc đó bọn em sẽ đánh với 200% công lực. Imo đang di chuyển tới Đoạt Mệnh, giờ đã sẵn góc này Đoạt Mệnh đẹp lắm, đường thẳng trước mặt, cơ hội đang tới Đoạt Mệnh vào chém được, vẫn đang tiếp tục chém với chỗ Junja, Junja bên kia sát thương phải bật cùng một sinh lên sang chỉ luồng kim, không cô đã bị đẩy ra, một bạn đi kia giờ vẫn nhận đồng hồ phía bên sau đây, đã cướp qua được Hưng Phấn, cánh còn lại là hai người đang ngồi đã phải đi ngay lập tức. GARM Esports thắng 2 đều cho đại diện VCS, chúng ta sẽ có được ván thi đấu thứ 5. It's time for Silver Scrapes. GARM takes us to a game 5. This is it, the decider game for LCP's #1 seed. What a breathtaking grand final. 可是补个2战好像太 AP 耶。得要物理角，猛多一声。哎呦，在这里都。最后一波第5把的时候，阿卡丽进场的时候，就大家都非常相信他，然后他也做到了。He needs to get out of there. Honky gonna pull the trigger. It might be the young rookie that gets it done. Artemis taken down, and just like that, nothing happening. Honky gets impatient and just came. It could be one singular team fight that ends the game. GARM have been aced, and CFO march to claim their pride. 蛮爽的，而且过程是很坎坷的，没有那么有些过程比较简单嘛。但这次跟 JN 打，还有跟塔王打的时候都是非常难的拿下了，所以这次我会觉得这次的感觉会更好吧。Mình thì khá hụt hẫng khi đã để thua trong trận chung kết đó. Sau khi thua thì em cũng thấy không hối tiếc lắm, bởi vì em luôn nghĩ với bản thân là khi mà đã thi đấu thì phải cố gắng hết mình để không phải hối tiếc một lần nào. Và ở thời điểm sau đó thì tiếc nhất có lẽ là Kiaya, thì lúc đấy mình thấy Kiaya khi mà được phỏng vấn và nhắc lại ở cái trận thi đấu vừa rồi thì Kiaya cũng thể hiện được cái sự rất là tiếc nuối và thậm chí là cũng có phần hơi xúc động nữa. Thú thật thì nó rất là thất vọng. Buồn thì không buồn nhiều đâu, nhưng mà cảm thấy không phải cái thất vọng nữa mà kiểu mình cảm thấy tiếc nuối á. Tại vì bọn mình chỉ còn đúng một bước để mà có thể lên được tới chức vô địch của giải đấu LCP.
và bọn mình đã không làm được. The fire within them is still waiting to ignite. Though once rivals, both Garm and CFO will now set their sights on MSI. 2 teams, 1 dream. Cái việc mà bản thân mình cũng như là cả đội đi F3 lần này á, thì nó mang cái nghĩa rất là lớn là bọn mình gánh vác được 2 thứ, đó là khu vực VCS riêng của mình và khu vực LCP của mình nói chung. Cho nên là lần này thì mình nghĩ là nó rất là áp lực hơn so với những lần trước. 我的感受就是，我们终于不用再互相残杀，就是可以一起合力去对付别的赛区。第二次的话也非常开心嘛，因为虽然是第2次进，但第1次不是我自己获取的，第2次的话自己获得的 NSI 我会更努力的想办法取得更好的佳绩。 Mình thấy Doggo là một xạ thủ kiểu tiềm năng 3-4 năm trước rồi, khi mà cậu ta còn ở trong cái đội cũ. Lúc trước thì mình thấy là kiểu cái bạn này là đánh hay nhưng mà trong một cái team nó yếu á, thì khi mà gia nhập team mạnh thì mình thấy kiểu bạn xứng đáng. 我之前第1次打国际赛的时候，我会说我们目标是4强，然后我后来觉得就不会讲这些话，就感觉一步一脚印吧，就赢1场是1场。我觉得可能是多兰，T1的多兰，因为我看他比赛打了很多年了，对，然后我觉得他是一个我蛮喜欢的上路选手，然后我也想跟他交手看看。应该会是T1跟 Genji， 因为比较想有点期待跟他们下路线的一些碰撞。 Mình nghĩ thì khi gặp ai thì cũng như nhau ha, kiểu chắc họ cũng sợ mình thôi, nên là mình cũng không yên tâm là gặp ai cho lắm á, nên là gặp ai thì tụi mình nghĩ là tụi mình cũng sẽ win được thôi. Thì ở năm ngoái Gam qua Berlin thì Gam đã làm rất tốt về cái việc mà thay đổi múi giờ, thì ở năm nay thì anh vẫn tin là Gam sẽ làm được. Ở những lần xuất hiện trước thì VCS và PCS mình đều coi nhau là huynh đệ, và ở lần này thì mình thật sự đang là huynh đệ và đều đại diện cho khu vực LCP, nên là mình hy vọng rằng CFO có thể thi đấu thật là tốt và mang lại được cái sự tự hào cho khu vực LCP. 因为很多时候都是这样嘛，就是可能场上是敌人，然后场下是朋友，所以其实这种事情蛮常见的，然后就一起加油吧。 Mình mong là CFO sẽ đạt được cái thành tích mà họ mong muốn và tiến thật xa nhất có thể ở MSI lần này. Chỉ 加油吧。 CFO 加油，娟加油！